Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi trở về Thánh Lâm Sơn, Tần Mục đã chính thức đăng cơ chức thánh giáo chủ của Thiên Thánh giáo. Nhận được tin, phủ quốc sư lập tức trở nên bận rộn. Quản gia Vân Dương vội vã đến báo tin cho quốc sư Duyên Khang. Quốc sư, thành Ung Châu xảy ra dị động, cao tầng Thiên Ma giáo tập hợp ở thành Ung Châu, đột nhiên phủ thành chủ thành Ung Châu biến mất, chỉ còn lại một vùng đất trống. Ta biết rồi. Quốc sư, đây là Thiên Ma giáo, không thể không đề phòng. Vân Dương, người biết tổ sư Thiên Ma giáo là ai không? Nếu ngươi biết ông ấy là ai, liền sẽ không hoang mang như thế. Ông ấy vốn là đại tế ti của Thái học viện ta. Chính là ông ấy. Quốc sư, đây là muốn mưu phản đấy. Thế lực của ông ta chỉ sợ kéo dài tới bên trong triều đình, trong quân đội rồi. Quốc sư Duyên Khang lắc đầu nói, người nghĩ quá nhiều rồi. Tổ sư Thiên Ma giáo dạy ta, sĩ tử thì sĩ tử, chính là người của Thiên Ma giáo sao? Năm xưa, ông ấy là người đầu tiên vứt bỏ góc nhìn môn phái, là người toàn tâm toàn ý dạy ta, tiến cử ta đi gặp đạo chủ đạo môn và Như Lai của Đại Lôi Âm tự. Nghe vậy, quản gia Vân Dương nghi vấn hỏi, đã hơn 40 năm rồi, Thiên Ma giáo không có giáo chủ, có nên bẩm báo hoàng đế không? Quốc sư Duyên Khang suy tư một chút rồi ra lệnh, người đi viết tấu chương, nhanh chóng trình báo việc này cho hoàng đế, còn lai lịch của tổ sư Thiên Ma thì ngươi không cần nhiều lời. Ngay sau đó, quản gia Vân Dương lại báo thêm một tin khác, bên Thái học viện truyền đến tin tức, hoàng đế hạ lệnh cho Cố Ly Noãn kế nhiệm chức đại tế ti. Quốc sư đáp, biết rồi, tài học và đức độ của Cố Ly Noãn đều không xứng với chức vụ đại tế ti, nhưng chuyện này ta lại không thể nói nhiều. Khi quản gia hỏi nên ứng đối thế nào với việc Thiên Ma giáo tuyển giáo chủ mới, quốc sư Duyên Khang lạnh nhạt nói, thuận hưng, nghịch phong, chuyện này không cần ngươi suy nghĩ, ta sẽ đích thân đi gặp vị giáo chủ mới này. Cũng trong lúc này, ở địa phận đạo môn, Đan Dương Tử bước nhanh đến núi, báo cáo với đạo chủ, sau huyệt Thiên Ma giáo xảy ra dị động, kể cả phủ thanh chủ cũng đồng thời biến mất không còn tăm hơi. Đạo chủ mở mắt, từ từ nói, xem ra Thiên Ma giáo có giáo chủ mới, chỉ sợ không phải là phúc của môn dân. Đan Dương Tử nghi vấn hỏi, đạo môn ta phải làm thế nào? Đạo chủ ra lệnh, tìm ra thân phận vị ma giáo chủ này, tùy cơ diệt trừ. Chuyển cảnh đến Đại Lôi Âm tự, một vị lão tăng đến báo cáo với Như Lai. Khởi bẩm Như Lai, giáo chúng thiên ma từ trong thành Ung Châu không cánh mà bay, phủ thành chủ cũng biến mất, phủ doãn Ung Châu kia chính là trưởng lão Ngọc Lâm của Thiên Ma giáo. Còn có người nhìn thấy cô gái đã đánh bại Phật tử ở Ung Châu, suy đoán là người của Thiên Ma giáo. Như Lai kinh ngạc nói, cô gái kia không phải là sĩ tử của Thái học viện sao? Vì sao lại là người của Thiên Ma giáo? Lão tăng vội giải thích, cô gái kia tên là Tư Vân Hương, Thái học viện căn bản chưa kịp dạy gì cho nàng. Cô gái này đến từ Tư gia, cùng gia tộc với giáo chủ phu nhân đời trước là Tư Ấu U. Như Lai gật đầu ra lệnh, người lui xuống trước, tiếp tục tìm hiểu tin tức. Trước khi lui, lão tăng nói thêm, còn có một chuyện, Mã Vương Thần đã ra khỏi đại khư. Quay trở lại Thánh Lâm Sơn, thiếu niên tổ sư dẫn Tần Mục đến một đại điện, ông chỉ vào vách tường rồi nói, phương pháp truyền tống liền khắc trên vách tường cung điện này, người chậm rãi tìm hiểu. Những thứ bên trong Đại Dục Thiên Ma Kinh cũng có thể truyền đi, không cần thiết giấu làm của riêng, bọn họ có thể lĩnh ngộ ra bao nhiêu chính là vận may của bọn họ. Việc bên trong giáo, việc nhỏ có các vị đương chủ, việc lớn có trưởng lão, lớn hơn nữa, đó là do Thiên Vương xử trí, ngươi chỉ cần quản lý phương hướng chung của thánh giáo là được. Bàn giao xong mọi việc, tổ sư nhìn Tần Mục rồi nghiêm túc hỏi, chuyện đầu tiên ngươi muốn làm sau khi trở thành thánh giáo chủ là gì? Tần Mục suy tư rồi đáp, ở bên trong các đường mở tiểu học, thành lập đường thứ 361, học đường, truyền thụ cho giáo chúng và đệ tử con đường tu luyện. Thiếu niên tổ sư gật đầu, nói Tần Mục có thể giao việc này cho Tả Hữu hộ pháp sứ. Trước khi rời đi, tổ sư đột nhiên nghiêm mặt, dặn thêm, ta biết ngươi thích phá đồ vật, sĩ tử cư có thể phá. Tuy nhiên, Thánh Lâm Sơn chúng ta thì ngươi tuyệt đối không thể dỡ xuống. Một phòng, một điện trên Thánh Lâm Sơn này đều là di tích cổ, bên trong đều có khắc rất nhiều công pháp kỳ diệu. Sắc mặt Tần Mục ửng đỏ, hắn cúi đầu đáp, ta cũng không thường xuyên phá đâu. Ở phía đối diện, thiếu niên tổ sư trừng mắt nói, ta biết rõ, ngươi đi tới Thái học viện chưa được 8 ngày, cũng đã phá hủy 2-3 lần, sau đó liền đi tái ngoại với Bá Sơn phá tiếp. Tần Mục cứng họng, không nói nên lời, hít vào một hơi thật sâu, thiếu niên tổ sư và chấp pháp trưởng lão cõng bọc hành lý, chuẩn bị rời đi. Ông nhìn Tần Mục lần cuối rồi nói, ta phải đi, lần từ biệt này cũng là vĩnh biệt, không cần tiễn. Tần Mục vẫn đi theo, hắn mỉm cười đáp, tuy là vĩnh biệt, nhưng ta đưa người đi là tâm ý của ta. Khi đến chân núi, thiếu niên tổ sư xoay lại, khom người cung kính nói, thánh giáo chủ, dừng chân. Tần Mục cũng dừng lại, khom người nói, cung tiễn tổ sư. Ngay sau đó, tổ sư và chấp pháp trưởng lão nhảy xuống núi và biến mất. Tần Mục đứng đó trầm mặc hồi lâu, hắn biết rằng mình sẽ không còn được gặp lại ông lão này nữa. Liệu rằng tiếp theo đây, Tần Mục sẽ phá phách Thiên Ma giáo như thế nào? Ấn theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.